Hello, xin chào anh em, Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Một trong những thú vui của cộng đồng fan là so sánh những nhân vật mà mình yêu thích với nhau, xem ai mạnh hơn, giống như là Son Goku với Superman ai mạnh hơn, Batman với Iron Man đánh nhau thì ai thắng. Những cuộc tranh luận kiểu này nhiều lúc sẽ cực kỳ căng thẳng, dẫn tới những cuộc khẩu chiến từng bừng khói lửa giữa các fan, bởi ai cũng muốn nhân vật của mình giành chiến thắng cả. Cơ mà phải cãi nhau như thế thì mới vui chứ. Và nhìn qua tiêu đề thì anh em cũng biết rồi đấy. Hôm nay, Mi Game sẽ mang hai hot boy của làng Creepypasta là Slenderman và Siren Head lên sàn đấu để xem nếu hai sinh vật này đối đầu với nhau, ai sẽ là kẻ chiến thắng. Tôi sẽ đi thật sâu vào phần phân tích sức mạnh của hai sinh vật này, từ đó quyết định xem ai là kẻ mạnh hơn. Có thể anh em sẽ không đồng ý với phân tích của tôi, nhưng mà video này vui là chính mà, không vui thì đợi khi nào vui rồi xem nhé. Vào video thôi nào! Thuộc hàng cổ thụ trong giới Creepypasta, Slenderman từ lúc ra đời tới giờ đã xuất hiện trong không biết bao nhiêu câu chuyện. Mỗi câu chuyện lại mô tả Slenderman mỗi khác, có khi là khác xa lắc luôn. Nhưng nhìn chung, mỗi khi nhắc tới nhân vật này, ai cũng hình dung ra Slenderman là một sinh vật có gương mặt trắng bệch, cơ thể ốm nhách, tay chân dài ngoằng và cao lêu nghêu. Gương mặt của hắn đã trắng bệch ra rồi lại còn không có mắt mũi miệng gì nữa chứ. Quả đầu thì chọc lốp như Saitama, và thứ bình thường nhất trên cơ thể hắn ta là đôi bàn tay. Dù vậy thì ngón tay hắn cũng dài ngoằng và nhìn khá là xương xẩu so với người bình thường. Hắn ta không có chiều cao cố định, dao động từ 1m8 cho tới 4m50 tùy theo mỗi câu chuyện. Khuôn mặt của Slenderman cũng rất chỉnh chu, lúc nào cũng mặc bộ vest màu đen, nhìn chuyên nghiệp và color, không rõ đây là quần áo thật hay là một phần cơ thể của Slenderman nữa, nhưng nhiều khả năng là do da của hắn ta có khả năng thay đổi hình dạng. Slenderman chọn bộ vest đen như là một lớp cải trang, đây chắc chắn là một cơ chế thích nghi, giúp hắn hòa nhập vào môi trường xung quanh hơn. Tùy mỗi thời kỳ Slenderman xuất hiện mà hắn ta sẽ có một bộ trang phục phù hợp theo đúng thời kỳ đó. Trong những lần xuất hiện ban đầu, Slenderman được mô tả là một sinh vật độc ác và tàn bạo. Hắn ta giết nạn nhân bằng cách dùng nhánh cây đâm thủng bụng của họ, rồi treo xác họ lên những cành cây cao, khiến họ mất máu tới chết. Các bộ phận nội tạng được cho vào bịch ni lông và sau đó hắn sẽ nhét lại vào vị trí cũ. Khi khám nghiệm tử thi, các nạn nhân đều không hề có dấu hiệu chống cự. Tuy nhiên, trong những câu chuyện về sau thì Slenderman không còn man rợ như thế này nữa. Hiện tại phương thức tấn công của Slenderman nó tinh tế và kín đáo hơn. Thay vì hùng hục đuổi theo như trước, hắn ta ám ảnh tâm trí nạn nhân, khiến tinh thần của họ suy sụp và dần trở nên điên dại. Slenderman cứ bám lấy nạn nhân dai dẳng, không buông tha họ bất kỳ giây phút nào. Hắn ta sẵn sàng bám theo nạn nhân hàng giờ, hàng ngày, hàng tháng hay thậm chí là hàng năm trời luôn. Ban đầu họ sẽ không để ý đến sự có mặt của Slenderman, nhưng một khi đã vô tình biết rồi thì đã quá muộn. Hắn xuất hiện vào lúc nạn nhân ít ngờ tới nhất, như là ngay trong chính căn nhà của họ hay trong văn phòng làm việc. Slenderman sẽ kiên nhẫn chờ đợi tới lúc nạn nhân chỉ có một mình và thình lình xuất hiện, đảm bảo chí mạng 100% luôn. Bản chất lẻ tẻ và bất ngờ của những cuộc chạm trán này gây ra sự sợ hãi và hoảng loạn, khiến cho nạn nhân dần trở nên hoang tưởng, nhìn đâu cũng sợ Slenderman xuất hiện cả. Càng bị hắn ta rình rập càng lâu, sức khỏe tinh thần của nạn nhân sẽ càng trở nên tồi tệ. Căn bệnh tinh thần do Slenderman gây ra được gọi là Slender Sickness, với các triệu chứng bao gồm hoang tưởng, ác mộng, ho khan, biếng ăn, co giật, kiệt sức, nôn mửa và ảo giác. Nạn nhân của Slenderman thường là những người tò mò, đặc biệt là những ai quan tâm tìm hiểu một cách thái quá về hắn ta. Đồng thời những người này cũng làm liên lụy đến mọi người xung quanh, bởi chỉ cần tiếp xúc với những người đang bị Slenderman săn đuổi, bạn cũng có thể trở thành con mồi của hắn ta. Ca này thì cũng hơi khó, bởi nạn nhân càng cố không nghĩ tới Slenderman thì khả năng nghĩ tới lại càng cao. Tưởng tượng nếu anh em đang bị một gã sát nhân truy lùng thì anh em có mà giữ bình tĩnh được hay không? Hay là lúc nào cũng lo sợ hắn ta sẽ từ đâu đó xuất hiện và tóm lấy anh em? Các vụ án mạng do Slenderman gây ra đều khiến quá trình điều tra đi vào ngõ cụt, bởi vì bây giờ hắn ta không chơi trò treo xác người lên cây nữa. Không rõ Slenderman đã làm gì khi tiếp cận con mồi, cho dù là giết, hấp thụ nạn nhân hay là dịch chuyển họ tới một nơi khác, thì hiện trường các vụ án này đều trống trơn, không có một chút dấu vết nào được để lại cả. Với một kẻ sát nhân chuyên hack não nạn nhân thì Slenderman có một bộ skill khá là ấn tượng, như là thao túng nhận thức của người đối diện. Vô hình trong mắt đại đa số mọi người, Slenderman chỉ cho phép những ai đang bị hắn ta săn đuổi mới nhìn thấy được hắn ta mà thôi. Khả năng thao túng nhận thức này còn giúp cho Slenderman thâm nhập vào trí não của nạn nhân nữa. Đừng tưởng nằm mơ là thoát được nhá, hắn ta có thể chi phối luôn giấc mơ của con mồi nếu thích. Năng lượng ngoại cảm của Slenderman cũng phải tầm giáo sư X trong X-Men trở lên. Hắn ta dư sức điều khiển ý nghĩ, thôi miên, tẩy não, chi phối cảm xúc hay thậm chí là xóa sạch ký ức của nạn nhân luôn. Bên cạnh đó là khả năng điều khiển vật chất đến độ phân tử. Nhờ đó, Slenderman có khả năng thay đổi kích thước của bản thân, to nhỏ tùy ý và tạo ra được các xúc tu từ chính cơ thể của hắn ta. Slenderman còn phát ra một loại bức xạ đặc biệt từ cơ thể của hắn ta, gây nhiễu loạn các thiết bị điện tử ghi âm và ghi hình. Người ta gọi bức xạ do Slenderman phát ra là bức xạ Sigma,
chắc là lấy cảm hứng từ con trùm tiểu cường Sigma giết mãi không chết trong series Rockman X. Slenderman còn thao túng được cả không gian, giúp hắn ta có khả năng dịch chuyển tức thời. Hắn ta rất hay dùng skill này để bắt thình lình xuất hiện từ hư không, dọa nạn nhân xón cả ra quần. Slenderman cũng rất hay dùng khả năng này để chơi trò tâm lý. Hắn ta sẽ liên tục theo sát nạn nhân, dù họ có chạy nhanh tới đâu, chỉ cần quay đầu lại, Slenderman sẽ luôn có cách họ có vài bước chân thôi. Kiểu không chịu tấn công mà cứ nhấp nhả cho nạn nhân hồi hộp tới chết đấy. Giết thì giết cho rồi, chứ cứ nhử như thế này lại còn đáng sợ hơn gấp mấy lần ấy chứ. Lâu dần nạn nhân hóa điên luôn chứ chả đùa. Để có thể săn được nhiều con mồi cùng một lúc, Slenderman còn có khả năng phân thân, tạo ra bản sao của chính hắn. Khả năng này giúp cho Slenderman đạt được cảnh giới toàn diện, tức là có thể có mặt cùng một lúc ở nhiều nơi khác nhau. Thế nên là nếu đã bị Slenderman truy đuổi rồi thì có chạy đằng trời cũng không thoát được. Slender còn trường sinh bất tử nữa, sống hơn 10.000 năm rồi mà vẫn còn khỏe mạnh dần dần. Khả năng hồi phục của Slenderman thì Deadpool cũng phải gọi bằng cụ. Slenderman còn có thể thay đổi được thực tại, khiến mọi định luật của thế giới chúng ta đều không áp dụng được cho hắn. Ok, giờ hãy cùng đến với quái vật đầu loa, đối thủ thứ hai của chúng ta nhé. Không như Slenderman, các mô tả về Siren Head rất là nhất quán với nhau. Lúc nào cũng là một sinh vật hình người cao hơn 12 mét với cơ thể ốm tong teo, với khung xương được bao bọc bên ngoài bởi lớp da khô và có màu sắc như kim loại rỉ sét. Các chi của sinh vật này khá là dài, mảnh và không cân xứng, với cánh tay dài gần bằng toàn bộ cơ thể. Đầu và cổ của Siren Head là một cột thịt mỏng với hai cái loa phóng thanh cỡ đại gắn liền với nhau và chĩa về hai hướng ngược nhau, và cũng là nguồn gốc cho cái tên gọi Siren Head. Tô điểm thêm cho vẻ ngoài ghê rợn này là một vài sợi dây màu đen quấn quanh cổ và phần vai phía trên áp vào bụng của nó. Không tinh tế như Slenderman, Siren Head cực kỳ máu chó và hung hãn. Bình thường nó sẽ đứng yên bất động, hòa lẫn vào cây cối xung quanh hoặc là ngụy trang một cây cột loa phát thanh. Tuy nhiên, ngay khi con mồi lọt vào tầm tấn công, Siren Head sẽ lao tới nhanh như chớp, nạn nhân không kịp phản ứng gì cả. Địa điểm săn mồi yêu thích của Siren Head cũng giống như Slenderman, cũng là những khu rừng hoặc khu vực vắng vẻ ít người qua lại. Nạn nhân chủ yếu của Siren Head thường là những người leo núi, băng rừng, nói chung là phượt thủ đi lạc. Con này thì đụng đâu ăn đấy, không phân biệt già trẻ lớn bé gì cả. Siren Head không hề ma mãnh và toàn tính như Slenderman, mà nó săn mồi chủ yếu dựa vào bản năng nhiều hơn. Cách thức tấn công chủ yếu của Siren Head là ngụy trang và dùng chiếc loa trên đầu phát ra những âm thanh đầy cám dỗ. Nạn nhân trong vô thức sẽ tình cờ bước vào nơi phục kích của nó, và thế là game over. Không cần phải nói chắc anh em cũng biết, Siren Head không phải là sinh vật bản địa của thế giới chúng ta, mà nó đến từ một chiều không gian khác. Sinh vật này không có hình dạng cụ thể mà tùy vào cách nhận thức của mỗi người, họ sẽ nhìn thấy một Siren Head khác nhau. Hình dạng cơ bản thì như nhau, cũng là một sinh vật ốm nhách cao chót vót, chỉ có phần đầu của Siren Head là sẽ thay đổi tùy theo ý người nhìn. Có người nhìn ra cột đèn chứ không phải là cột loa, rồi có người lại nhìn thấy Siren nhiều đầu chứ không phải là một đầu. Về phần bộ skill thì kỹ năng đặc biệt nhất của Siren Head bắt chước mọi thể loại âm thanh. Con quái vật này có thể tạo ra nhiều loại âm thanh khác nhau, từ tiếng nhạc, tiếng nói chuyện, tiếng la hét hay tiếng loa phát thanh. Siren Head có thể giả giọng của những người đã bị con quái vật này ăn thịt và dùng những giọng nói này để dụ nạn nhân vào chồng. Không chỉ giới hạn mỗi lần một con mồi, Siren Head còn có thể giết nhiều nạn nhân cùng một lúc bằng cách phát ra những âm thanh chát chúa có thể gây thủng màng nhĩ hoặc tan xương nát thịt luôn. Âm thanh do Siren Head phát ra còn có một công dụng nữa là che giấu tiếng kêu cứu của các nạn nhân. Ngoài ra, dù nhìn có vẻ ốm yếu, nhưng Siren Head thực ra lại rất khỏe. Cây cối cổ thụ trong rừng mà nó xô ngã như cỏ ven đường vậy, nên là không có chuyện con mồi vùng vẫy thoát được khi bị Siren Head bắt đầu. Tưởng không nhanh, nhưng Siren Head lại nhanh không tưởng. Nó có thể đuổi kịp một chiếc xe hơi đang chạy ở vận tốc tối đa, tức là tầm gần 200 km/h, và Siren Head khi di chuyển lại còn rất êm, không hề gây ra tiếng động gì. Khả năng biến hình của Siren Head cũng bá đạo không kém gì Slenderman. Theo như lời kể trên Tumblr của tác giả Trevor Henderson, thì Siren Head từng biến thành một món đồ nội thất trong nhà hoặc đường ống dẫn nước để trà trộn và ăn thịt cả một gia đình 4 người. Ok, giờ anh em chắc cũng đã nắm thông tin về hai đối thủ cũng như bộ kỹ năng của cả hai. Giờ thì cũng đặt chúng lên bàn cân nhá. Cơ mà trước khi bắt đầu thì lý do nào lại khiến Siren Head và Slenderman đánh nhau nhỉ? Theo mi game tôi thì nhất định là do tranh giành địa bàn mà thôi. Nơi hoạt động của cả hai đều là khu vực hẻo lánh, rừng núi trùng điệp, mà số lượng con mồi thì lại có hạn, và một núi thì không thể có hai hổ được. Rất có thể trong lúc Siren Head đang săn mồi, Slenderman xuất hiện và hớt tay trên nên hắn mới cay cú. Dựa theo truyền thuyết thì cả hai đã có mặt từ rất lâu trên trái đất, ít nhất phải từ hơn 10.000 năm trước, bởi có rất nhiều bức vẽ trong hang động của người tiền sử có nhắc tới hai sinh vật này, nên là cả hai chắc cũng ghim nhau lâu rồi, giờ có cớ thì khô máu với nhau thôi. Không rõ trong suốt khoảng thời gian hàng trăm năm qua,
hành tung của Slenderman và Siren Head như thế nào, nhưng chắc chắn cả hai vẫn đang rất tích cực săn mồi, gieo rắc kinh hoàng khắp nơi. Nhưng do công nghệ thời đó vẫn chưa phát triển, nên đến khoảng thế kỷ 20 thì những báo cáo về Slenderman và Siren Head mới chính thức được xác nhận. Đến thập kỷ 90, hình ảnh, video ghi lại cuộc đụng độ với những sinh vật này bắt đầu xuất hiện liên tiếp. Hầu hết trong số này đều được ghi lại ở nước Mỹ. Các thị trấn hẻo lánh ở Bắc Mỹ bắt đầu trở thành địa điểm săn mồi ưa thích của cả hai sinh vật này. Cho nên điều gì đến thì cũng phải đến, cuộc đối đầu thế kỷ giữa Slenderman và Siren Head. Theo mini-game tôi thì kẻ giành chiến thắng sẽ là Slenderman. Anh em fan Siren Head cứ bình tĩnh nhá, từ từ nghe tôi giải thích cái nào. Đầu tiên ta phải nhìn vào lợi thế của Slenderman so với Siren Head cái đã. Dù Siren Head cao hơn hẳn 12m so với 4m50, nhưng lợi thế về chiều cao cân nặng thật sự không có quá nhiều ý nghĩa khi đối đầu với Slenderman cả. Bởi vì khả năng điều khiển vật chất, Slenderman có thể thay đổi kích thước cơ thể tùy ý. Nếu thích thì hắn ta muốn biến thành 12m lúc nào cũng được, chả thành vấn đề. Nếu nghĩ Siren Head có sải tay dài tầm đánh xa, thì anh em quên mất là Slenderman có thể tạo ra hàng đống xúc tu từ cơ thể của hắn. Tứ chi của Siren Head sẽ chẳng là gì nếu so với cả chục cái xúc tu dài ngắn tùy ý của Slenderman. Siren Head có thể dùng cả khả năng giả giọng của hắn, biến thành giọng một đứa con nít để dụ Slenderman đến chỗ hắn ta. Nhưng rồi sao nữa? Các chiêu thức của Siren Head thực sự không có quá nhiều tác dụng với Slenderman. Khả năng điều khiển vật chất khiến cho Slenderman có thể hồi phục ngay lập tức mọi sát thương mà Siren Head gây ra. Đơn giản là gã đầu lòa không có cách nào có thể làm tổn thương được Slenderman cả. Đấy là chưa kể, Slenderman còn có thể dịch chuyển tức thời, tan biến vào hư không. Vậy thì đánh thế quá nào được cơ chứ? Ngoài ra, Slenderman còn có một lợi thế nữa là khả năng điều khiển tâm trí nạn nhân. Siren Head thường chỉ giả giọng, lợi dụng nạn nhân lúc đang yếu lòng để đưa họ vào bẫy, chứ không hề thao túng được hành vi của họ như cách Slenderman đã làm. Nhờ vào khả năng này, hắn ta đã tạo ra được các proxy, hội những người đang bị Slenderman chi phối và sai khiến, làm những việc nhân danh hắn ta. Có thể kể đến như là khủng bố con mồi, xóa dấu vết hiện trường, tạo hiện trường giả, hoặc đơn giản hơn là up video Slenderman lên YouTube để câu view. Gì chứ lên top trending thì có là Slenderman thì cũng phải ham chứ. Là đệ tử của Slenderman nên các proxy cũng có khả năng đặc biệt như là sức khỏe phi thường và hồi phục vết thương. Thậm chí một số ít đệ tử trung thành của Slenderman còn được ban cho một phần nhỏ quyền năng bá đạo của hắn ta nữa cơ. Thế nên về cơ bản các proxy chẳng khác gì một phiên bản mini của Slenderman cả. Và hắn ta hoàn toàn có khả năng tạo ra một đội quân proxy áp đảo hoàn toàn Siren Head ngay từ đầu. Cơ may duy nhất của Siren Head là gọi đại ca xuống cứu. Như tác giả Trevor Henderson tiết lộ thì Siren Head là sứ giả, được cử tới trái đất để dọn đường cho sự xuất hiện của một sinh vật khác quyền năng hơn, khủng khiếp hơn, một gã trùm cuối thứ thiệt. Cơ mà ông tác giả mới chỉ tiết lộ đến đây thôi, còn chân tướng sinh vật này cụ thể như thế nào thì ông chưa có nói. Cơ mà mạnh như Siren Head thì chắc cũng chỉ là tốt thí, đi trước mở đường, thì sức mạnh thật sự của con trùm cuối này chắc cũng phải bá đạo thật sự. Tôi đang hình dung ra một sinh vật gì đó tương tự như là gã hề anti trẻ em Pennywise trong bộ phim It. Pennywise mà đánh nhau với Slenderman thì coi bộ cân kèo hơn rồi đấy. Vừa rồi là suy đoán của tôi với kết quả kèo solo nếu có xảy ra giữa Slenderman và Siren Head. Mấy ông chú làm game sau này mà có lấy ý tưởng này nhớ để nguyên tắc là mi-game nhá. Cơ mà cũng có khả năng là cả hai cũng chả lao vào tẩn nhau sứt đầu mẻ chán đâu. Nhớ đâu chúng lại hợp tác với nhau tạo thành cặp đôi song sát cùng đi săn thì lại toang. Anh em thấy kết quả này như thế nào? Có cùng suy đoán với tôi không? Nếu không thì anh em nào nằm kèo Siren Head cứ bình luận ở phía dưới nhá, để xem dự đoán của riêng anh em là như thế nào. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi-game nhé. Và đừng quên khung giờ 18 giờ, thứ hai, thứ tư, thứ sáu mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.